7 chén rượu, một vụ án rồng dữ. Bạn có tin trên đời này thực sự tồn tại loài rồng? Năm 2007, mặt hồ vốn đang phẳng lặng, bỗng nổi sóng dữ dội. Một cột nước xoáy khổng lồ vút thẳng lên trời, tựa như huyền thoại rồng hút nước. Sự việc kinh động đến Cục 749 đầy bí ẩn. Sau khi vào cuộc, họ phát hiện đây là một con ác long đến từ thế giới khác, không phải rồng thiêng trong truyền thuyết. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Xin mời các vị cùng tôi nghe kể lại. Tương truyền Cục 749 thành lập vào tháng 9 năm 1974 là một cơ quan cực kỳ mật. Mục đích thành lập của Cục 749 chính là chuyên trách xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cũng như một vài hiện tượng quái dị mà khoa học không thể lý giải. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, hoàn toàn là hư cấu. Xin đừng quá tin, buổi chiều hôm ấy, tôi ngồi uống rượu cùng Tam Thúc. Trên bàn bày một đĩa lạc rang, một đĩa dưa chuột muối và món thịt bò sốt vang ông ấy thích nhất. Trên TV đang chiếu lại sự kiện rồng hút nước ở hồ Cao Bưu. Trên màn hình, cột nước cao hàng chục mét đâm thẳng lên trời. Những chiếc thuyền đánh cá nhỏ nhoi như lá khô cuộn mình trong sóng dữ. Có chiếc thuyền bị sóng đánh tan tành, ván gỗ trôi nổi lềnh bềnh. Người trên bờ gào thét chạy lên đê, vài kẻ gan dạ cầm điện thoại quay phim. Kết quả bị nước bắn ướt sũng, đành tức tối cất máy đi. Tôi chỉ vào màn hình thở dài. Cơn lốc này dữ dội quá, nhìn mà phát hoảng. Tam Thúc nhón một hạt lạc, nhấp một hớp rượu trắng. Lạnh lùng cười. Lốc gì chứ? Đó là ác long nước đến từ dị giới, đụa vào dòng sông ngầm nghìn năm dưới đáy hồ mới xé toạc được vết nứt không gian. Tôi truy hỏi sao ông biết được. Tam Thúc đặt chén rượu xuống. Quên rồi sao? Hồi trẻ ta từng ở trong đội đặc nhiệm 749 ác long hồ Cao Bưu. Năm đó chính là đội chúng ta đi xử lý. Tôi phấn khích cầu xin. Tam Thúc kể chi tiết vụ việc. Ông rút từ trong túi ra một tấm ảnh đã ố vàng, là bản đồ địa chất dưới đáy hồ Cao Bưu, ghi dấu điểm cuối của dòng sông ngầm. Có một hình tam giác đỏ rất nổi bật. Tam Thúc nói, hình tam giác này là điểm nứt không gian, sông ngầm thông với mạch năng lượng sâu dưới lòng đất. Sinh vật từ chiều không gian nước nhạy cảm nhất với năng lượng này. Ác long đó chính là. Men theo mạch năng lượng mà tìm tới, mùa hè năm 2007 mưa cực lớn. Mưa suốt nửa tháng không nghỉ, áp lực nước khổng lồ đánh tan. Bức màn tự nhiên tại điểm yếu nhất, nó mới thừa cơ chui vào. Đáng sợ hơn là, trong nước sông ngầm dưới đáy hồ ẩn chứa loại quặng linh mạch hiếm gặp. Thứ này trên trái đất cực kỳ ít, nhưng lại là trạm sạc năng lượng cho sinh vật chiều nước. Sau này khi lấy mẫu kiểm tra dưới đáy hồ, chúng tôi phát hiện hàm lượng quặng linh mạch cao hơn gấp 10 lần các khu vực khác. Ác long không phải tình cờ lạc vào, nó muốn cắm rễ tại đây. Khi nó hấp thụ đủ năng lượng, vết nứt không gian sẽ càng xé rộng. Đến lúc đó, quái vật từ chiều không gian nước sẽ tràn vào. Thời gian trở lại ngày 12 tháng 8 năm 2007, hồ Cao Bưu vốn đang êm đềm. Khoảng 3 đến 4 giờ chiều, trời bỗng tối sầm lại, mặt trời biến mất hoàn toàn. Ngay sau đó, gió lốc cuốn theo mưa đá to như quả trứng gà trút xuống. Những hàng cây ngô đồng bên hồ bị thổi nghiêng ngả, mặt hồ dâng lên những con sóng cao hàng chục mét. Chẳng mấy chốc, giữa hồ vút lên một cột nước, đâm thẳng vào những tầng mây. Nhìn cũng phải cao hàng trăm mét. Đáng sợ nhất là, nửa tiếng sau, cột nước chuyển sang màu đỏ máu. Sau này chúng tôi mới biết, màu đỏ càng đậm, chứng tỏ ác long càng thích nghi tốt với thế giới này. Một khi nó hoàn toàn thích nghi, sẽ không thể đẩy nó trở lại vết nứt không gian nữa. Lúc đó, dân làng bên bờ quay video lại. Chỉ sau một đêm đã lan truyền khắp mạng. Mạng xã hội đồn đại đủ thứ, kẻ bảo là rồng thật hiển linh, người đoán là người ngoài hành tinh xâm nhập, hoặc là thí nghiệm vũ khí mới. Đang xôn xao bàn tán thì đêm đó, mệnh lệnh khẩn cấp từ Cục 749 đã truyền đến đơn vị. Chúng tôi mang theo thiết bị đặc chế lên trực thăng quân sự, vội vã đến hồ Cao Bưu. Trên máy bay còn lắp máy dò không gian. Đến nơi đã hơn 1 giờ sáng, cột nước đỏ như máu kia không những không tan, mà còn to hơn, màu cũng sẫm hơn trước. Ngay cả cánh quạt trực thăng cũng bị một lực vô hình kéo rung lắc. Phi công run rẩy giữ cần lái, nói bay 10 mấy năm nay chưa từng gặp cảnh này. Về sau chúng tôi mới hiểu, đó là áp lực không gian ác long giải phóng, thiết bị thường không chịu nổi. Tôi cùng 4 đồng đội rời máy bay, đổi sang xuồng cao tốc để tiếp cận trung tâm cột nước. Càng gần cột nước, gió càng dữ dội. Đột nhiên, máy dò năng lượng trên tay reo vang dồn dập, chỉ số năng lượng vọt lên mức cao nhất. Đèn báo đỏ nhấp nháy liên hồi, chưa kịp phản ứng, mặt hồ bỗng ùm một tiếng sụt xuống,
hình thành xoáy nước khổng lồ đường kính 30 mét. Xoáy nước cuộn cực nhanh, dựng thành những bức tường nước cao 2-3 mét. Giữa xoáy nước lộ ra một cánh cửa đen ngòm, nhẵn bóng như gương. Viên cửa khắc những đường vân xoắn xuýt trông giống ký tự cổ. Trong vân khắc còn rỉ ra chất nhầy màu xanh lục. Tôi hét lớn là vết nứt không gian. Dứt lời, một cái đầu rồng lớn hơn cả chiếc ô tô chui ra từ cánh cửa đen. Vảy trên đầu ác long màu xanh thẫm, cứng như giáp vàng. Mỗi miếng vảy rộng bằng bàn tay, viên có răng cưa tinh xảo. Thấy thôi đã thấy vô cùng sắc bén. Giữa các kẽ vảy, chất lỏng màu xanh lục rỉ ra, chạm vào nước lập tức đóng băng. Đuôi mắt nó đỏ rực, tựa như than hồng, lớn hơn cả miệng bát, đồng tử dựng đứng, giống hệt mắt rắn, râu rồng to bằng cánh tay người trưởng thành, dính đầy chất nhầy xanh. Khi thả vào nước, nước xung quanh đều tỏa hàn khí, chạm vào vỏ xuồng, lập tức đóng một lớp băng mỏng, hơi trắng phun ra từ mũi nó, rơi xuống mặt hồ biến thành những hạt băng nhỏ. Sau này xét nghiệm chúng tôi phát hiện trong những hạt băng chứa mảnh vụn không gian, có thể ăn mòn thép thông thường. Súng điện cao áp trong tay chúng tôi không ngừng run rẩy. Đáng sợ hơn là móng vuốt của nó, mỗi móng dài nửa mét, đầu nhọn ánh lên màu xanh đen. Cào vào đá ven xoáy nước dễ dàng để lại rãnh sâu. Đá hết chạm vào móng nó là lập tức hóa thành bột phấn. Ác long này thuộc tộc ngao của chiều không gian nước, sống bằng cách nuốt năng lượng, là cực kỳ thông minh, biết dùng đầu va đập vào cánh cửa để mở rộng vết nứt không gian. Nó lượn lờ một vòng mặt hồ, rồi bắt đầu điên cuồng lao đầu vào cánh cửa đen. Mỗi cú đâm, vết nứt lại rộng thêm một chút. Dao động năng lượng xung quanh cũng mạnh lên, mặt đất ven bờ rung chuyển. Mấy căn nhà dân vốn đã xuống cấp bị chấn động sập đổ. Có 3 dân làng không chạy kịp, bị sóng cuốn xuống hồ, biến mất không dấu vết. Tổng bộ cục 749 biết tình hình khẩn cấp, vội huy động đại quân chi viện, xe tăng, pháo phản lực dàn hàng ngang ven hồ. Chiến đấu cơ bay thấp bắn phá, muốn ép ác long vào lại vết nứt. Nhưng đạn bắn vào vảy rồng chỉ nghe tiếng đoàng một tiếng, tất cả đều văng ra ngoài. Thậm chí có những viên đạn bị chất lỏng rỉ ra từ kẽ vảy làm ăn mòn. Pháo phản lực trúng người, nó cũng không hề hấn gì, ngược lại còn khiến nó nổi điên. Nó bất ngờ lao từ trên mặt hồ xuống, cắn đứt cột điện cao thế bên bờ. Trong miệng nó những cái cột giòn như cành cây. Nó cắn đứt rồi lắc đầu quăng cột điện đi. Cột điện rơi trúng, làm lật 2 chiếc xe tăng, nóc xe bị đè bẹp biến dạng. Người lính bên trong không kịp thoát ra đã bị đè bẹp. Giáp xe tăng chỗ bị răng ác long cắn trúng còn có vết dấu tan chảy. Thấy cánh cửa đen sắp bị ác long phá vỡ, tổng bộ buộc phải kích hoạt kế hoạch phong ấn. Sử dụng 3 quả bom phong ấn không gian. Loại bom này giải phóng năng lượng, có tần số ngược lại với vết nứt để cưỡng ép đóng cổng. Nhưng phải găm chính xác 3 quả bom vào 3 góc cánh cửa. Hơn nữa, từ lúc khởi động đến khi nổ chỉ có 10 phút. Nếu quá thời gian, bom phong ấn sẽ bị năng lượng vết nứt phản lại, biến 5 cây số xung quanh thành phế tích không gian. Tôi cùng 3 đồng đội đi trên chiếc xuồng tàng hình cải tiến. Chiếc xuồng không chỉ sơn lớp phủ chống không gian dày hơn, còn gắn máy che chắn năng lượng, có thể tạm thời ẩn giấu dao động năng lượng nên không bị ác long phát hiện. Để hỗ trợ, 4 chiến đấu cơ không quân của chúng tôi liên tục ném bom ác long bằng đạn gây nhiễu năng lượng đặc chế. Ánh sáng trắng khiến ác long không mở nổi mắt. Nó tức giận cuồng loạn, bỏ mặc việc phá cổng, quay sang truy đuổi máy bay. Tốc độ của nó còn nhanh hơn máy bay, sải cánh rộng 10 mét. Khi vỗ cánh, gió lốc cuốn máy bay nghiêng ngả. Một chiếc chiến đấu cơ không tránh kịp, bị gió cuốn mất thăng bằng, lao xuống mặt hồ. Phi công nhảy dù thoát thân, nhưng dù vừa bung ra đã bị móng vuốt của ác long tóm gọn, kéo tuột xuống hồ. Một lúc sau, ác long nhận ra điều bất thường, từ bỏ truy đuổi. Những chiếc máy bay còn lại xoay hướng, lao về phía xuồng của chúng tôi. Cái bóng khổng lồ bao trùm lấy chiếc xuồng, xung quanh tối sầm lại. Hàm răng sắc nhọn trong cái miệng máu của nó tỏa hàn khí, khiến kính chắn gió đóng băng. Chẳng nhìn thấy gì cả. Đồng đội Tiểu Lý hét lớn, khởi động máy gây nhiễu. Phía trên xuồng lập tức bật ra 3 bệ phóng mini, giải phóng làn sóng năng lượng vô hình, khiến ác long chuyển động chậm đi đáng kể. Tôi tận dụng 2 giây đó, đưa tay gắn quả bom phong ấn thứ nhất vào góc trên bên trái cánh cửa đen, bắt đầu đếm ngược. Tiếp đó tôi nhảy lên giá đỡ bên cạnh xuồng, nhờ lực đẩy của sóng, gắn quả thứ 2 vào góc phải và quả thứ 3 vào trung tâm phía dưới. Khi còn 5 giây, ác long thoát khỏi sự can thiệp. Một móng vuốt vỗ xuống xuồng, đuôi thuyền lập tức vỡ nát. Nước biển ồ ạt tràn vào khoang. Tiểu Lý hét lên, đội trưởng cẩn thận. Vừa nói xong đã bị đuôi ác long đập bay. Tôi muốn vươn tay kéo cậu ấy,
nhưng chỉ kịp nắm được chiếc mũ rơi ra. Ngay lúc đó, đùng, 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 3 tiếng nổ cực lớn đồng loạt vang lên. Kết giới năng lượng vàng rực lan tỏa từ cánh cửa đen, bao trùm cả lòng hồ. Ánh sáng chói lòa làm chúng tôi không thể mở mắt. Xuồng bị sóng năng lượng đẩy dạt vào bờ. Thân hình ác long bị sóng năng lượng hất bay, rơi mạnh xuống hồ. Vầy rồng rơi như mưa xuống nước, máu xanh nhạt nhuộm đỏ cả một vùng hồ. Máu này có tính ăn mòn cực mạnh, cá tôm dưới hồ đều chết sạch. Xác nổi lênh bênh, nhìn lại cánh cửa đen đó, dần trở nên trong suốt trong ánh vàng, tan chảy như băng rồi co rút lại, cuối cùng biến thành một điểm sáng rồi biến mất trên mặt hồ. Ác long vùng vẫy vài cái, thân xác dần trở nên hư ảo, vảy rơi rụng. Cơ bắp hễ tiếp xúc với không khí là phân hủy, cuối cùng chỉ còn lại một vũng chất lỏng xanh lục tan vào lòng hồ. Khi đó gió lặng, sóng dừng, trời cũng sáng, mặt trời ló dạng qua tầng mây. Mặt hồ tan hoang, nhà cửa sập đổ, xe tăng lật ngược, những mảnh vỡ thuyền đánh cá. Tôi và Tiểu Vương lên bờ, toàn thân đầy thương tích. Cánh tay cậu ấy bị sóng năng lượng làm bỏng, để lại vết sẹo vĩnh viễn. Thính lực tay trái của tôi giảm một nửa, giờ vẫn phải dựa vào máy trợ thính. Tam thúc dập tắt điếu thuốc, nâng chén rượu chạm vào tôi. Truyền thông sau đó báo là cơn lốc hiếm gặp. Cục 749 lắp thiết bị theo dõi không gian dưới đáy hồ. 24 giờ giám sát dao động năng lượng. Nay đã hơn 10 năm trôi qua. Hồ Cao Bưu bình yên trở lại, du khách ven hồ cao cá chụp ảnh. Không ai biết nơi này suýt nữa đã trở thành lối vào dị giới. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.